Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Mức lương khủng của các YouTuber nổi tiếng Việt Nam có lẽ chẳng còn gì xa lạ với các khán giả. Nhưng ít ai biết không phải YouTuber nào cũng xuất thân từ gia đình giàu có, mà rất nhiều người từ gian khó, cuộc sống khổ cực, nhà tranh vách đất trở nên nổi tiếng và sở hữu mức doanh thu ngang ngửa các sao hạng A. Có lẽ vì vậy mà quá khứ trước khi nổi tiếng của các YouTuber rất được các fan quan tâm để xem trong quá khứ họ từng sống ra sao, có những thói quen gì và động lực nào giúp họ quyết tâm trở thành YouTuber hàng đầu Việt Nam. Theo bạn, YouTuber nào ở Việt Nam trước khi nổi tiếng thì là một người nghèo nhất? Hãy comment bình luận của bạn bên dưới video cho mọi người cùng biết nhé. Bây giờ hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá ngôi nhà trước và sau khi nổi tiếng của 7 YouTuber đình đám tại Việt Nam nhé. 7. Sang Vlog. Bạn có bao giờ nghĩ một YouTuber với hơn 400.000 lượt subscribe lại là phụ hồ ngoài đời không? Đó chính là Sang Vlog, được mệnh danh là một trong những YouTuber nghèo nhất Việt Nam. Sang Vlog không ngại đưa căn nhà đơn sơ của mình lên sóng theo cách nghệ thuật nhất. Bắt đầu với hoạt động nấu cơm, rửa bát, quét dọn, ngôi nhà của Sang Vlog hiện lên là một căn nhà mái tôn cũ kỹ, dựng bằng gỗ, tre và nứa. Bên trong là quần áo, tivi, bếp được kê trong một không gian bí và chật. Điểm thú vị được Sang bật mí trong video này chính là kỹ năng cầm điện thoại quay thường thừa, không hề rung lắc, có thể thay cả trang máy luôn. Anh cũng bộc bạch ở thời điểm đó chưa nhận được tiền YouTube nên anh vẫn sống bằng nghề phụ hồ và kể cả sau này vẫn có thể làm phụ hồ để trang trải cuộc sống. Nhưng đó là ngày xưa rồi, giờ Sang Vlog đã đạt hơn 3 triệu subscriber và anh cũng mở tiệc khai trương nhà mới luôn. Căn nhà mới rộng rãi, khang trang và có sân lát gạch bát tràng. Nói chung đây là ngôi nhà làng quê đúng chuẩn, tuy đơn sơ nhưng thoáng đãng, hơn hẳn căn nhà cũ. Ngoài ngôi nhà, Sang Vlog còn mua được xe máy, điện thoại flycam và một miếng đất nho nhỏ sau một năm làm YouTube. Như vậy đủ biết Sang Vlog nghị lực đến đâu, vì thành quả sau một năm như vậy là quá lớn, hơn rất nhiều người ngoài xã hội. Chúc Sang Vlog tiếp tục thành công như năm vừa rồi nhé! Sáu. Lộc Phu Hồ. Anh phụ hồ nổi tiếng nhất Vịnh Bắc Bộ cuối cùng cũng lên sóng. Đằng sau có tên phụ hồ có vẻ quốc tế là nghề nghiệp thật của anh Lộc, đó là làm phụ hồ. Việc phụ hồ vất vả, thu nhập thấp, chắc ai cũng biết. Nhưng một anh phụ hồ hài hước, chuyên là video gây cười như anh Lộc lại chẳng mấy có ai. Ít ai biết rằng những video gây cười được anh sản xuất trong ngôi nhà không mái, xây dở dang từ 10 năm trước vô cùng ngột ngạt, bí bách, nóng bức. Những ngày đầu làm YouTube, Lộc Phu Hồ hứng chịu không ít lời chỉ trích, miệt thị vì cho rằng anh làm lố. Bất chấp điều đó, anh Lộc vẫn lạc quan, sản xuất video đều đặn. Và rồi, người ta phải ngỡ ngàng khi thấy anh mua tặng em gái điện thoại 40 triệu, mua xe 80 triệu và xây nhà, hoàn thiện ước mơ dở dang từ 10 năm trước. Những bức tường gạch đã được quét sơn sáng sủa, căn bếp đã ấm cúng hơn và cuộc sống đã sang trang mới. Với nhiều người, căn nhà này giống như những căn nhà bình thường khác, nhưng với Lộc Phu Hồ, đây là thành quả của nhiều năm nỗ lực và là động lực để tiếp tục phấn đấu. Câu chuyện về anh Lộc Phu Hồ không còn sự cười chê, miệt thị, mà thay vào đó là sự ngưỡng mộ, khâm phục. Bạn nào ngưỡng mộ anh Lộc thì để lại comment để chia sẻ với em Minh nhé! Năm. Anh Hảo. Là chủ nhân của kênh YouTube với hơn 335.000 lượt subscribe, anh Hảo nằm trong top những YouTuber đang lên với nhiều video ấn tượng. Ngay cả clip khoe nhà cũ của anh cũng ấn tượng không kém luôn. Lúc mới xem, em Minh tưởng anh ở màn trời chiếu đất vì xung quanh toàn đất không. Hóa ra chỉ là mảnh vườn bé xíu của nhà anh thôi. Nói là nhà cũ nhưng nó rộng khủng khiếp các bác ạ. Nhà anh sở hữu một tiệm nét vài chục máy. Chắc bạn nào là 8X, 9X sẽ hiểu thiên đường là đây. Cây Origin với Half-Life cứ gọi là đỉnh cao. Đi sâu vào nhà là phòng ở của gia đình, không hổ danh là YouTuber giản dị nhất Việt Nam. Nút vàng, nút bạc YouTube anh dựng dưới đất hết. Ngoài ra thì tường gạch cũng cũ, bạc màu hết rồi. Chắc chắn nhà cũ, anh quyết định xây căn khác ngay bên cạnh nhìn như lâu đài luôn. Chỉ một từ là siêu rộng. Điểm mới là nút vàng, nút bạc được anh treo lên tường rồi, thoát kiếp dựng dưới đất. Dinh thự tiền tỷ này cũng chắc không kém cạnh các đại gia đâu. Đã mát nhất là nhà cũ nhà mới ở cạnh nhau, đủ thấy cơ ngơi đất cát nhà anh Hảo không phải dạng vừa rồi. À mà sau khi xây nhà mới, anh Hảo cũng bán hết dàn máy tính rồi nhé. Mọi người đừng vô họ để đến chơi nhé. Bốn. Lầy TV. Nhìn số lượng subscribe của Lầy TV với 4,54 triệu lượt, có lẽ ai cũng phải khẳng định tài năng của anh trong lĩnh vực YouTube. Tuy nhiên trước khi vụt sáng, những ý tưởng và các clip đầu tiên của Lầy TV đã được hình thành tại ngôi nhà cũ của anh.
Thực ra nhà cũ của Lay TV không quá chật chội, nhưng nhìn có vẻ bí bách, cũ kỹ và không quá chú trọng vào thiết kế. Căn nhà được bố trí đủ công năng cho người dùng, màu sơn và đồ nội thất khá cơ bản nên không có gì đặc biệt. Sau thời gian nỗ lực và nhận mức doanh thu hàng năm ước tính lên đến hơn 4 triệu đô từ YouTube, tương đương gần 100 tỷ đồng, Lay TV đã lên đời ngôi nhà phố mới với không gian rộng rãi, sang trọng và cực kỳ thoáng đãng, khác hẳn với ngôi nhà cũ. Anh chàng hào hứng khoe chiếc bàn anh quý sư tộc, rồi nội thất phòng tắm cũng mạ vàng xịn sò. Không gian nhà mới đủ rộng để Lay TV thiết kế bể bơi trong nhà, rồi còn dành hẳn một ban công để làm nơi thư giãn siêu thoáng. Tối lên đây bật đèn, ngồi nhậu, chém gió thì có mà chill hết phần thiên hạ luôn. 3. Củ tỏi. Nói đến các YouTuber mới nổi thì Jack Củ Tỏi là một nhân vật khá đình đám và nổi tiếng vì phong cách làm video chân thật, mộc mạc. Và ngôi nhà cũ của anh cũng mộc mạc y chủ của nó vậy. Vì nằm trong khu giải tỏa nên ngôi nhà khá cũ và trông rất bí. Chưa kể còn chất đầy các chồng báo cũ mới, giải tập đủ loại nên Jack mùa hè nóng lắm đây. Có lẽ vì đã quá cũ nên ngôi nhà bị dột, anh và mẹ phải kê báo lên cao để tránh bị ướt. Đằng sau nhà là một con sông nhưng Củ Tỏi không cho nhìn vì theo anh nó rất là dơ. Sau khi xem video, nhiều fan phải công nhận không có mấy YouTuber giản dị như anh dám khoe ngôi nhà cũ mà không sợ ai chê cười. Mà kể cả có ai cười thì cũng sớm tắt nụ cười vì chỉ sau đó đúng 3 ngày, chàng ta đã khoe ngay nhà mới. Không quá cầu kỳ, chanh xả, nhà mới của Củ Tỏi cũng là nhà phố bình thường nhưng có phần rộng rãi, thoáng mát hơn. Chắc thế mà anh chàng khuôn ngay máy trồng báo về đây cất, còn nội thất tính sau. Vì nhà chưa có nhiều đồ nên anh chàng chỉ biết khoe bàn làm việc mới, nhấn mạnh là bàn rất rộng, di chuột cực đã. Dù không phải biệt thự triệu đô, nhưng xem clip cũng đủ thấy niềm vui của Củ Tỏi. Anh hứa hẹn nhà mới giúp anh tha hồ quay clip rồi la hét inh ỏi mà không sợ phiền ai. Xem video thấy phục chàng trai này vô cùng, có bạn nào giống admin không? Hai, anh em Tam Mau. Hiếm có cặp anh em YouTuber nào mà giàu đến như anh em Tam Mau, trong khi chưa hết choáng với nhà Mao Ca rộng 800m². Thiết kế sang trọng như biệt thự thì đã ngót xỉu với bể cá nửa tỷ của Mao Đệ. Đúng là mỗi người một vẻ 10 phân vẹn 10. Nhà Mao Ca thậm chí còn được coi là ngôi nhà lớn nhất vùng với thiết kế hiện đại, sử dụng nhiều cửa kính để đón ánh sáng tự nhiên. Sau khi hoàn thành ngôi nhà, phần sân vẫn còn rộng đến mức đủ để anh dùng một ngôi nhà tranh vách đất chuyên để quay clip. Rồi có hẳn một bàn bida ngoài trời xịn vô cùng. Nói chung clip chưa đầy 3 phút mà toát ra mùi tiền rồi các bạn ạ. Còn nhà Mao Đệ cũng không kém cạnh khi trị giá 2,5 tỷ, to nhất làng luôn. Nhà giàu nên sắm hẳn một cây hoa giấy 15 triệu về trồng. Thậm chí, Mao Đệ còn xây hẳn cho mẹ một nhà để thuốc và phát triển nghề truyền thống của ông cha. Chưa kể cậu bé này còn có một trại nuôi chó xanh, trại gà trong nhà. Sau khi khánh thành nhà, Mao Đệ còn đào một bể cá coi Nhật Bản trị giá nửa tỷ. Ăn chơi không kém các đại gia thành phố. Thực sự là quá nể hai anh em nhà này luôn. Làm YouTuber 2 năm mà mỗi người một nhà tiền tỷ, rộng thênh thang, tự nhiên thấy xấu hổ ghê vì mình chưa có nhà nào các bạn ạ. Một, Độ Misi. Quán quân trong danh sách này là ông trùm streamer Độ Misi. Nói về khoản nhà đẹp thì các tộc con chắc đều được chiêm ngưỡng căn nhà 7 tầng mới của anh rồi nhỉ. Căn nhà này rộng thênh thang, đầy đủ không gian cho bố mẹ, vợ chồng anh và các con. Với tông màu xám, đen, trắng là chủ đạo, ngôi nhà có vẻ sang trọng, hiện đại và tinh tế. Độ Misi có vẻ thích nội thất thông minh nên đồ dùng đều có cảm biến đèn, thậm chí bàn ăn còn kết hợp cả tủ lạnh, thế mới độc. Anh lắp hẳn thang máy để tiện di chuyển, tiết kiệm thời gian công sức. Ấn tượng nhất chính là tầng lầu dành riêng cho công việc streamer của anh. Bên cạnh dàn máy xịn và hàng loạt mô hình từ các bộ truyện tranh đình đám như Dragon Ball, Transformers cho đến Avengers. Trước khi xây biệt phủ này, Độ Misi từng ở chung cư phòng 803, tầng 8, chung cư Victoria Văn Phú. Căn hộ này rộng 91m², nhưng tộc trưởng từng nói anh chỉ có đúng 4m² tự do chính là góc làm việc của mình. Nói vậy chứ anh khẳng định căn hộ này rất lộc, giúp anh nên làm ra. Hiện anh đang rao bán căn này với giá 1,7 tỷ. Ai muốn phất thì đăng ký ngay nhé, kèo các tộc con hốt luôn bây giờ. Thông tin thêm là mới đây, cộng đồng mạng Misi Gaming đã hoàn thành cây cầu từ thiện tại Cao Bằng. Không hổ là YouTuber hàng đầu Việt Nam, nói một câu là fan ủng hộ, thấy tộc trưởng đúng chất chưa? Trên đây là những ngôi nhà trước và sau khi nổi tiếng của 7 YouTuber đình đám tại Việt Nam. Bạn ấn tượng với sự thay đổi nào nhất? Hãy để lại comment để cùng trao đổi nhé! Đừng quên nhấn nút đăng ký theo dõi kênh để là người đầu tiên được xem những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau!